tôi còn có một cái chìa khóa dự phòng nữa. Đây, cô cất đi, khi nào mà thật sự cần thiết cô cũng mở cửa ra ngoài nhé. Cô còn đâu thì cô ở trong nhà đi, để cho nó an toàn, không có ra ngoài tôi sợ người xấu lại tìm cô ấy. Thôi, bây giờ cô nghỉ ngơi đi, tôi đi làm đây. Tôi chào cô ạ. Mình rất là cảm kích cô ấy. Mình không thể ở đây rồi để nguy hiểm xảy ra với cô ấy được, vì cô ấy đã cứu mình tận 2 lần. Mình phải đi thôi, nhưng mà đây là đã. Chắc mình phải để lại lời nhắn cho chị ấy biết. Không có giấy không? Chị Kiều San à, em cảm ơn chị. Vì đã giúp đỡ em. Em suy nghĩ kỹ rồi. Em phải rời đi thôi, không thể ở đây được. Em không muốn làm ảnh hưởng đến chị. Một lần nữa tôi cảm ơn chị đã cứu giúp tôi. Ơn huệ này nhất định tôi sẽ báo đáp. Giờ mình phải đi thay bộ quần áo này đã.
Lúc cô ấy đi, cô ấy có đưa cho mình một chiếc chìa khóa dự phòng. Giờ mình sẽ để ở đây. Mình có viết ở lá thư dặn cô ấy rồi. Mình dọn dẹp ổn rồi mà đói quá, mình đi úp tặng uống tôm ăn nhé. Muốn ăn gì? Con ngoan thì cái gì có nhá. Đây. Con ăn đi kẹo ỉu. Đi ra đây ngồi đá bóng cho con à? Thế bà bóc ra nào.
kiếm tiền để lo cho bản thân mình mới được. Mình không thể đi lang thang mãi như này. Không khí trong này thật là trong lành và mát mẻ. Mà thật kỳ lạ, sao cô Từ Mai lại giống với lại người cũ của mình như đến thế? Từ ánh mắt, nụ cười, với lại cách cô ấy quan tâm người khác. Mình chưa kịp cảm ơn cô ấy, một người xa lạ và lại dám làm cái điều không ai đủ can đảm. Mà mình có nhờ cậu An tìm tung tích và thông tin của cô gái ấy, mà sao lâu thế nhỉ? Để mình cảm ơn cô ấy nữa. Mình phải ăn nhanh lên, còn ra chợ mua ít đồ cá nhân của mình. Cậu An, tình hình kinh doanh các đại lý của công ty mình vẫn ổn chứ? Công ty mình vẫn ổn định ạ và đang hoạt động bình thường ạ. Tôi đang muốn tới đây, muốn mở rộng thêm các đại lý và các mặt hàng mới ra thị trường. Vâng ạ. Tiện đường cậu đưa tôi đến đại lý gần nhất. Tôi muốn đến để khảo sát và xem tình hình kinh doanh của đại lý mình thế nào. Vâng, ở thị trường khu vực trên mình đây ạ, dạo này cũng rất nhiều công ty mở thêm nhiều chi nhánh, nên công ty mình bắt buộc phải mở rộng thêm ở trên này ạ, để có thể cạnh tranh được với những công ty đối thủ khác. Tôi cũng đang muốn mở thêm các đại lý để đưa các mặt hàng mới để đưa ra thị trường, chứ mình không thể dậm chân như thế này được. Mình càng ngày càng phải phát triển lên để cạnh tranh các công ty khác cậu ạ. Vâng ạ. Tiện đây cũng gần đến đại lý của công ty mình ạ. Tôi sẽ đưa bà vào kiểm tra và xem tình hình kinh doanh ạ.
Gạch này là 80 này. Thì, thị trường đang phát triển gạch là 80 này, màu mã cũng đang thịnh hành màu này. Nhưng là tôi muốn tới đây mình sẽ phát triển thêm và tìm những cái mẫu mã mới để mình phục vụ cho bà con, khách hàng ưng ý. Về nguồn hàng gạch này thì tôi đã tìm hiểu một số nhà cung cấp, họ cũng đưa ra rất nhiều mẫu mã đẹp. Họ cũng đang muốn những cái gì mà khách hàng bây giờ đang yêu chuộng thì mình phải đi vào cái nguồn hàng đấy. Vâng ạ. Bây giờ mình đang xây dựng thêm một cái showroom trưng bày ạ. Ở bên này ạ? Vâng, nhưng mà chưa hoàn thiện ạ. Rồi cậu đưa tôi sang đó. Đây cũng là showroom mới của công ty mình ạ, để trưng bày những sản phẩm về gạch. Cậu như thế này là cũng thấy khá ổn rồi, nhưng tôi muốn cậu đôn đốc công nhân Vâng ạ. tiến độ nhanh càng tốt để mình trưng bày sản phẩm mới của mình. Vâng ạ. Tôi sẽ bảo công nhân làm nhanh chóng. Hiện tại hệ thống kho bãi của công ty mình cũng chưa đáp ứng được so với nguồn hàng về ạ, nên là cũng để hơi ngổn ngang một chút ạ. Tới đây cái gian này xong thì cậu sẽ cho nhân viên sắp xếp lại đồ đạc cho nó gọn gàng, Vâng rồi khách đến người ta thấy mình sạch sẽ gọn gàng thì người ta mới đến với mình. Vâng ạ, việc này bà chủ cứ để tôi ạ. Rồi. Cậu An này, tôi thấy cái trường đỉnh công nhân làm không được gọn gàng. Cậu nhắc nhở cho anh em phải làm cuối ngày, dọn dẹp các đồ này cho nó gọn gàng, phải đảm bảo an toàn lao động. Tôi sẽ đôn đốc công nhân. Chứ đang lúc thi công mà gọn các đồ ngổn ngang này nó sẽ gây ảnh hưởng đến công nhân và công ty. Vâng ạ. Việc này tôi sẽ bảo công nhân. Đấy, cậu nhắc nhở anh em. Tôi thấy dưới cửa hàng mình thế này là cũng khá là ổn định rồi. Vâng ạ. Mọi việc còn lại thì cậu cố gắng đôn đốc cho công nhân. Còn bây giờ cậu đưa tôi về với công ty để lo nốt việc với công ty. Vâng, bây giờ tôi sẽ đưa vào chị.
biết mình đi như này cô Tiểu Sơn có lo lắng cho mình không nữa. Mà mình không đi cũng không được, mình mà còn ở đấy sợ sẽ làm ảnh hưởng đến cô Tiểu San và con gái cô ấy. Chị ơi, Ơi, chị cho em mua ít hàng nhé. đấy, vào trong nhà chọn đi em ơi. Rồi. Là cái hương khô cả. Có cái hộp này 3 tiền một hộp. Cái đấy áo không là bà bảo không có việc gì là bây giờ việc không đến tay. Thu có thể lại làm bảo bao nhiêu thứ việc, ví dụ con lớn nó còn hộ được việc con kia, bây giờ nó nhặt rồi chả nhờ được cái việc gì, thôi còn phải áo rồi bắt con kia thôi rồi. Thế xong bà bảo trên tầng nó dọn dẹp lau chùi, xong tầng dưới này phải quét dọn nhà cửa mấy cả ra rồi là được. Nó phải Ở đây không có mấy cái loại mình hay dùng ở nhà. nhưng mà to chưa? Bán cho con nhiều con. 3 triệu con. Đến ạ. Thế nào bảo được xem nào. Thế cô có lấy gì với cháu không?
Sẽ mua một ít gạo về. Muối biết còn không? Gạo Bắc Hương, Tam Điệp. Hỏi là nhà anh ở đâu? Cái nhà anh mà nó chuyên buôn khăn mặt đây là bọn nó chỉ cho anh gì cho anh Tokyo à? Em thấy cái biển của nó là quanh Tokyo. Nó ghi cái biển ở đấy là người ta đi qua đã nhìn thấy nhà cái khỏi nhà oanh nó giao khăn nên là người ta biết này. Đợt trước nó chả hỏi là nó chả chỉ. Không cái gì cháu ấy. 5, 20, 131. Cháu quẹt thẻ đấy. Quẹt xong rồi đâu em ơi, thẻ khóa rồi. Bị khóa rồi ạ? Không được. Chị thử lại cho em cái này nhé. Đây quẹt 2 lần mới được không? Cái này cũng không được em ơi. Xem lại thẻ Chị xem thử nào. lại cho em vẫn đang dùng bình thường mà. Chị thử lại cho em xem nào. Đây Coca Lon là bảo hiểm. Cũng không được em ơi. Vừa rồi chị bảo của em hết bao nhiêu rồi? 431 em. Thế chị cho em thanh toán tiền mặt nhá. Chị ơi, giờ tiền mặt em không đủ ấy. Thì chị cho em gửi lại gạo để em lấy mì tôm nhá. Ok. Đấy mì tôm dưới này em ơi. Dưới này. Mà sao thẻ của mình lại bị khóa nhỉ? Hôm qua mình vẫn còn dùng bình thường. Bây giờ tiền mặt của mình cũng không đủ. Mình mua tạm mấy gói mì tôm về ăn. Mai kia mình đi tìm việc. Thì sau vậy. Chị thanh toán tiền cho em đấy. Bỏ gạo đi. Vâng, không bỏ lại gạo mẹ dây dầu của đầu ra. Hai trăm. Không lấy là ghê là 6.000 thôi. Chẳng có ý rồi. Chỉ 104. Tóc đi. Ý chị cất giúp em thôi. Cô này nhá. Không biết những cái con Sao thẻ ngân hàng của mình bị khóa được nhỉ? Hôm qua mình cũng còn dùng bình thường. Hay là mẹ khóa thẻ của mình rồi? Mình được gọi cậu ăn xem sao. Alo. Tôi nghe rồi tụi tôi. Nay tôi đi mua hàng ấy thì là cái thẻ ngân hàng của tôi bị khóa. Cậu có biết lý do vì sao không? Hay là mẹ tôi khóa thẻ của tôi?
chắc là vài chục có thẻ đấy. Thì hiện tại nó có tiền mặt tại tôi tổ chức giới thiệu ra những người mình cảm ơn thì nó sẽ chuyển tiền ra. À, tiền mặt thì tôi vẫn còn, cậu cứ để tiền đấy để chăm sóc mẹ già đi. Mấy cuộc sống ổn định thì tôi tự đi kiếm tiền. Cậu hay là cậu về đi và chỗ của em đang về rồi được tìm cậu đấy. Cậu cứ ở lang thang như vậy, chưa có chuyện gì xảy ra thì tôi đánh máy đó. Được rồi, một thời gian nữa tôi sẽ về. Vâng. Tôi chào cậu. Thì bà giả con 20.000 nhá. Đổ ở đâu bà? Con đổi đây cho bà. Chắc mình phải mua tạm cái bánh mì để ăn rồi đi tìm chỗ nào đấy ngủ tạm mai thì tiếp vậy. Bà ơi, bà lấy cháu một chai nước vậy ạ? Này thì con Nước về bánh mì nhé hả? 10.000. Đấy nhá.
tạm đây rồi. Giờ cũng không biết đi đâu được nữa. Thôi thì cứ ngủ qua đêm ở đây rồi mai tính tiếp vậy. Tối nay mình phải đốt đống lửa đã. Đói quá. Đây là nhà văn hóa cộng đồng. Mình không thể đây lâu dài được. Với lại ở chỗ này không được an toàn. Nhỡ đâu đám xã hội đen kia đi qua rồi phát hiện mình ở đây. Chắc mình phải đi tìm chỗ nào đấy để làm một cái lán ở tạm mới được. Mình phải tự lo cho bản thân mình.
rồi mình còn đi kiếm tiền nữa. Con dao này cũng kỹ rồi nhưng mà mình mang đi làm lán chắc vẫn được. Trời này cũng sắp mưa. Cái máy ảnh này mình cũng mang đi sửa mấy tiệm rồi mà không tiệm nào sửa được. Chắc mình phải để lại làm kỷ niệm, không còn dùng được. Hôm nay là ngày thứ 2 ngày anh xa em cùng phương. Bên đó em ở không? Anh thì vẫn nhớ em nhiều lắm. Nhớ đến mức đôi khi anh thấy như em đang ở bên cạnh, mỉm cười đưa máy ảnh cho anh, chỉnh lại góc chụp. Anh mới rời khỏi nhà bởi vì mẹ muốn anh tiếp quản công ty. Nhưng em biết rồi đấy, đó không phải đam mê của anh không thể
và trái tim không hề khao khát. Thế nhưng đôi khi anh thấy mình mông lung ngay cả trong chính ước mơ của mình. Nhiếp ảnh từng là tất cả với anh, nhưng từ khi em đi mọi khung hình đều trở nên trống rỗng. Phương này, mấy hôm trước đúng vào ngày tròn 5 năm em gặp nạn, anh đã gặp một cô gái. Cô ấy đã cứu anh khi anh bị rắn cắn. Gương mặt ánh mắt giống em đến lạ. Có phải chính anh đã được cô ấy đến để anh đứng nhớ em không? Để anh có thể tiếp tục đi mà không hề gục ngã. Nhưng nhìn thấy cô gái ấy, anh không thể nào kiềm chế được lòng mình. Anh sợ bản thân, sợ rằng trái tim sẽ phản bội em. Nhưng Phương à, tất cả những gì anh làm, tất cả những gì anh nghĩ vẫn chỉ xoay quanh một điều, đó là anh yêu em. Tiền của mình giờ không còn nhiều. Số này chắc không đủ cho mình chi tiêu 1-2 hôm tới. Mình phải đi kiếm việc. Mà từ đây ra ngoài đường lớn kia cách một đoạn đường rất xa. Mình phải đi tìm mua một chiếc xe máy. Cái tiền này của mình không đủ. Bạn đi đâu đây? Đi vào quần áo làm Bà đi sớm thế? Bà đi chọn quần áo từ thiện à? đã khổ đi được sớm đấy nhỉ? Vâng. Đi thẳng vào kia. Đi lấy quần áo à? Đây rồi bà ơi, tôi chọn cái áo này được rồi. Thế tôi lấy cái này bà. Tôi chọn cái này. Bà chọn được chưa? Đây, tôi lấy rồi bà. Tôi cũng lấy đi hai cái này. Còn đây để cho người khác họ lấy. Và
Thôi thế mình đi về nhỉ, về đi làm việc. Đấy, lúc bà chọn đi. Tôi đi về đây. Không may vớ phải cái quần rách thì buồn cười. Thôi, đi tạm được. Đây là quần áo từ thiện thì chọn lấy một bộ rồi thay cái bộ đang mặc ra. Bộ này mình mặc lâu quá rồi.
Mình kiếm được mảnh bạt đấy rồi. Giờ mình phải đi tìm chỗ để làm lán mới được. Chỗ này có bãi đất trống. Giờ mình dựng tạm cái lán ở đây rồi ở đây một thời gian đã. Làm lán ở đây cũng ổn. Lại còn gần dòng nước nữa. Làm ở đây cũng thuận tiện cho một cuộc sống mới của mình. Giờ mình tìm thuê quê đã. Mình sẽ làm ở gần cái cỏ này để tập cái gió nữa.
làm cái xào phơi quần áo vậy. May mà kịp làm cái ngôi nhà này để mình có chỗ trú mưa. Chị ơi, Gì đấy? chị cho em bán cái dây bạc được ạ? Này bán hả? Vâng. Bán cái gì? Dạ không. Chị xem cái này của em được bao nhiêu tiền ạ? Cái này của em thì được 2 triệu. Cái này của em được có 2 triệu thôi. Cái này của em được 2 triệu rồi. 2 triệu được có 2 cây thì được 2 triệu rồi. Vâng, chị cho em bán ạ. Chị ơi, em nhờ chị một tí nhá. Tầm khoảng 7 ngày sau nếu em không quay lại đấy thì chị người bán người khác nhá. Nếu mà nếu mà Tết thì hôm đấy thì quay lại lấy, còn nếu không quá 7 ngày thì không ra chuộc cái đâu nhá. Dạ vâng, em cảm ơn chị ạ. Bán thì giảm đấy. Dạ vâng ạ. Chị nhớ để cho em đây là 7 ngày nhá. Nhớ quay lại lấy nhá. Dạ vâng. Mình sẽ cố tìm việc. Để 7 ngày sau đến đây chuộc lại cái dây chuyền này. Trời tạnh mưa rồi. Giờ mình ra làm cái xào phơi quần áo đã. Giờ mình cũng có chỗ để ở rồi. Chắc mình phải đi kiếm việc gì làm nuôi bản thân mình mới được. Mình không thể cứ ngồi mãi ở đây rồi ăn uống tạm bợ như vậy. Chắc chắn mình sẽ xin được việc làm mà. nuôi nó từ nó có 6 tuổi là em nuôi từ 7 đến 8 tuổi. Không có sinh thế ở bên nào nó chỉ là nuôi bán trong tuổi phải mang đến nuôi là mình rất là nhiều đấy. Mùa nào Đang về rồi. Đang về rồi. Đó bà. Bà ơi, ở đây mình có nhận người làm không ạ? Cháu tới xin việc ạ. quán bà nhỏ lắm, ít khách nên là bà không nhận người nhá. Dạ vâng. Rồi con đi quán khác vậy. Vâng ạ. Con chào bà. Chào bà. Con ăn sáng đây. Quân đã.
bà không nhận là người làm. Mà trông cháu bẩn bẩn ấy, rách rách này thì ở đây khách nó không ăn. Dạ vâng. Cháu đi ra chỗ cái quán khác nhé. Vâng ạ. Cháu là bà. Người nào cũng anh buông ra, anh ra để về. Mình đã đi mấy quán xin việc mà người ta không nhận. Chắc mình phải đi tìm công việc nào khác thôi. Ở kia có ngôi nhà đang xây. Hay là bây giờ mình thử đi vào xin việc xem. Mình xin bao nhiêu chỗ rồi còn mỗi chỗ này thôi. Đó là chú ạ. Chào cháu. Chú Có ơi, gì cháu? ở đây chú còn nhận người làm không ạ? Cháu tới xin việc ạ. Nhìn cháu mảnh khảnh như này thì làm sao làm được việc này, nặng lắm. Ở đây toàn việc nặng thôi, chỉ đàn ông mới làm được. Nhìn cháu như này không làm được đâu, đi chỗ khác tìm việc khác mà làm. Chú có cho cháu thử việc đi ạ. Cháu nghĩ cháu làm được đấy ạ. Cháu có sức khỏe để làm mà chú. Để chú xem có việc gì nhẹ nhẹ thì chú để cho mà làm. Nhưng mà ở đây toàn chuyển gạch với trộn vữa thôi. Liệu có làm được không? Cháu làm được chú ạ. Cháu có chắc chắn cháu làm được. Cháu có sức khỏe để làm mà chú. Thế cháu vào xúc vữa với đẩy gạch. Vâng. Nếu mà cháu làm được thì chú sẽ nhận cháu vào làm. Vâng ạ. Thôi vào cất đồ đi, xong rồi vào chuyển gạch với vữa lên ráo cho các chú làm. Dạ vâng, cháu cảm ơn ạ. Anh Đinh có xe nào tầm khoảng 2 triệu không ạ? Cái em không có xe 2 triệu đâu anh ạ. Cái rẻ nhất của em cũng là hơn 2 triệu, gần 3 triệu rồi. Bên anh như Thanh Tiên có mấy cái xe đẹp lắm kìa, giá hơi cao một chút. Đấy, em không?
Cái tầm 2 triệu là loại xe nào ấy? Đây có con này rẻ nhất bên anh nhưng mà nó cũng phải trên 2 triệu đâu. Tầm 2,5 triệu gì đấy. Anh ơi, anh có thể bớt cho em một tí được không? Tại vì bây giờ em không có đủ tiền đấy. Ra thì con này 2 triệu thì 2 triệu bây giờ cũng mua được gì. Mà thôi, lấy chú em hoàn cảnh thì bớt cho lấy 2 triệu đồng. Dạ vâng, anh cho em xem một tí nhá. Rồi ok, rất cảm ơn. Em cứ xem kỹ đi. Dạ vâng. Cái này nhìn nó hơi xấu tí thôi nhưng mà đi thì tốt lắm. Vấn đề thì quay lại đây anh bảo hành không? Dạ vâng ạ. Tại xe trong này giấy tờ vẫn đầy đủ. Xe giấy tờ chính chủ. Anh mất dây nhé. Đây là này. Cái này đánh đấy. Ra bán đâu nhưng mà thôi để được đâu 2 triệu đồng. Dạ vâng. Đi lòng đâu? Đây là đây. Ok đủ rồi em ạ. Vâng, cảm ơn anh ạ. Em có bảo hiểm chưa? Giờ đi ra ngoài không có bảo hiểm giao thông bắt đấy. Em chưa ạ. Đây em đi mua xe nên là em chưa có bảo hiểm anh ạ. Thế để anh tặng thêm cho em cái bảo hiểm nhé. Vâng, cũng tốt quá. Cảm ơn anh ạ. Em chụp vào trong ngoài. Trời mưa to như này còn gió lớn nữa, không biết là ngôi nhà mình vừa dựng lên có bị đổ không, lo quá. Thôi giờ mình đi làm việc trước đã. Đấy yên. Ấn ra. Ôi yên. Con ơi, đi vào. Con đi bán đi. Đây là bán rồi nhá. Bán là bán rồi. Không có bán được con. Nắm được cái rồi mà. Có để đẩy khi lấy chân rồi đẩy cho chúng mình đất. Dạ vâng. Đấy, đây, lấy chân ra đổ ra kia, đổ ra kia là kia. Kia rồi. Bạn này không thể bay bất sợ rồi.
Các cô đây, nghỉ thôi. Mọi người nghỉ hết rồi. Ra đây chú gửi tiền. Thôi công việc chỉ có thế thôi. Nếu làm được thì mai đến làm. Thôi hôm nay chú gửi tiền công nửa ngày. Cháu cảm ơn ạ. Nửa ngày mà cũng được nhiều như vậy hả chú? Ừ. Cháu là chú ạ. Ừ. Cuối cùng sau 3 ngày mình lang thang mình cũng tìm được việc làm, kiếm được tiền để lo cho bản thân mình rồi. Giờ mình đi về thôi. Chú ạ, chú ơi, ở đây mình có bán nồi với gạo không ạ? Cháu muốn mua cái nồi để Có ở góc kìa, cái nồi bao nhiêu tiền ạ? khoảng là 20.000. Vậy chú lấy cho cháu mình tiền gạo nhé. Rồi. Chuẩn bị đi chơi rồi. Thôi cho cháu lấy dây co với. Cô ơi, nhà mình có găng tay không ạ? Tính tiền cho cháu đấy ạ. Rồi. Nồi và trứng gạo của cháu đây. 40.000. Đây.
Lúc cho con thì cái đầu tiên chặt cái sợi này là nữa bạn.
cũng nghỉ nhiều ạ, nên là cũng hơi chậm một chút, nhưng mà tôi nghĩ là trong ngày hôm nay là sẽ xong rồi. Có ai ở nhà không ạ? Có ai ở nhà không? Cửa hàng này lại không có ai ở nhà. Mình phải đi đến các cửa hàng khác tìm việc xem có được không. Thì em của Zone mình chỉ có 200 chủ mới được. Vậy nếu mà hôm nay sao? Tôi có điện thoại, tôi xin lỗi cho tôi nghe điện thoại chút. Vâng. Alo. Alo chủ à? Tôi đã thấy của Zone rồi. Cậu ta đang đứng ở trước một Rồi. Thế thì cậu phải đi theo dõi nó. Xem John hiện tại đang ở chỗ nào. Và đưa nó về cho tôi. Chứ tôi không thể để nó đi lang thang như thế được. Bây giờ cậu ta đang rời đi. Và để tôi theo dõi cậu ta xem cậu ta đi đâu đã. Rồi, có gì cậu báo lại cho tôi. Tôi chào cậu. Có thám tử vừa báo về có tin tức về John. Nhưng mà thôi, tôi với cậu bàn tiếp công việc vừa sau nói đi. Tôi nói đến đâu rồi nhỉ cậu nhỉ? Bà vừa nói đến cái sảnh trưng bày của công ty mình. Thì cậu cứ sắp xếp cho công nhân dọn sạch sẽ bên cái sảnh mới đi, để mình nhập hàng mới về để mình trưng bày hàng mới ở đấy. Vâng ạ. Hình như cũng người theo dõi mình hay sao ấy. Mình phải trốn đi. Chắc là thám tử của mẹ mình rồi. Thế của ta vừa mới đây xong rồi. Đèn thật rẻ đi cậu. Lúc nào không hả lúc này. Alo bà chủ ạ. Tôi vừa thấy cậu John đấy nhưng mà bây giờ tôi lại mất dấu cậu ta rồi ạ. Cậu ta hình như phát hiện ra tôi xong cậu ta trốn mất rồi. Tôi theo không kịp. Các anh thật là vô dụng. Có mỗi một thằng con trai yếu đuối, gầy còm như thế mà không đưa về được cho tôi. Làm mới chả ăn. Bực hết cả người. Có chuyện gì mà bà chủ tức giận như vậy ạ? Tôi có nhờ bên thám tử đã thấy tung tích của John, nhưng đến bây giờ lại bị mất mớ dấu vết rồi.
đúng hắn ta là thám tử do mẹ mình phái đi tìm mình rồi. Mình được gọi cho cậu An hỏi xem có tình hình thế nào. Thế họ có nói là mất dấu vết ở đâu không ạ? Họ chỉ bảo thấy John thôi. Thưa bà chủ, tôi nghe điện thoại của người thân Rồi trước cậu ạ. cứ tự nhiên nghe điện thoại. Đóng tiền ra để thuê người, tuyển những người vô dụng. Có mấy việc quảng cáo như thế mà không làm được. Tôi nghe rồi cậu John. Có phải mẹ tôi vừa thuê thám tử đưa tôi về phải không? Đúng rồi đấy ạ. Nước nữa. Tôi vừa bị một đám người truy đuổi. Cậu cẩn thận nhé. Không, tôi sợ cậu bị phát hiện. Rồi tôi sẽ cẩn thận. Cậu cẩn thận nhé. Tôi sợ thám tử của bà chủ phát hiện ra cậu. Cậu đừng để cho mẹ tôi biết tôi với cậu liên lạc với nhau nhé. Vâng ạ. Rồi, tôi chào cậu. Chúng ta tiếp tục với công việc bà chủ ạ. Về vấn đề này không biết bà chủ còn chỗ nào để chỉ bảo tôi với ạ. Cậu An, cậu Dạ. có chuyện gì giấu tôi phải không? Ý bà chủ là sao ạ? Cậu An này, cậu và John lớn lên từ nhỏ. Tuy nhà cậu nghèo, nhưng mà tôi kêu mang cậu. Cậu và John là bạn của nhau. Tuy cậu là người ngoài, nhưng tôi chưa để cậu thua thiệt một ai. Sao cậu lại phản bội tôi? Dạ. Bà chủ nói gì tôi không hiểu ạ. Thế cậu vừa nói chuyện với ai? Cậu nói thật đi, giờ John đang ở đâu? Tôi không biết ạ. Cậu còn dám nói là không biết à? Cậu đừng có tưởng cậu làm cho tôi nhiều năm mà tôi không dám sa thải cậu. Cậu có nói không? Giờ này John đang ở đâu? Dạ, tôi không biết ạ. Nếu cậu không nói, tôi sẽ cho cậu nghỉ việc. Xin bà chủ đừng làm vậy với tôi ạ. Tôi còn phải nuôi mẹ già. Thế cậu nói đi, giờ John đang ở đâu? Cậu ấy đang ở...
cái chất thông này vẫn thằng đâu thằng nhỉ? Chở chú mấy xe cát để trộn sữa. Sức đổ vào máy trộn nhỉ? Cảnh bảo.
gì vậy chú? Chú gửi công buổi sáng ngày hôm nay, chiều nay nghỉ, sáng mai lại đến làm nhá. Thôi, nhà xa đi bộ về trước đi, còn đâu bọn chú có dọn nhá. Dạ vâng, cháu cảm ơn chú ạ. Cháu đi về ạ. Nhá. Mai lại đến nhá. Có chuyện gì vậy? Là có sao không ạ? Ôi mày quá, cháu ơi, cướp nó lấy hết túi rồi, cháu lấy được của bà. Cảm ơn cháu Bà nhé. xem ở trong có mất gì không ạ? Vâng, Bà có làm sao không ạ? Bà bị đau ở đâu không? bà hơi đau chân một tí. Mày quá, có cháu Bà- lấy được lại cho bà chứ không Bà có kiểm thì tra đúng đồ là- xem có mất gì không ạ? Hai tên kia manh động quá à? Mày quá, cháu lấy lại được đồ cho bà chứ không có thì bà không biết làm thế nào được. Cảm ơn cháu nhé. Chắc bọn nó đi xa rồi bà ạ. Nhà bà ở đâu để cháu đưa bà về ạ? Nhà bà ở ngay ở kia thôi cháu ạ. Dạ vâng, vậy để cháu đỡ bà về nhá. Cháu đỡ bà với nhé. Bà ơi, cố lên bà. Bà có đi nổi không ạ? Thế cháu cứ đi về đi, bà tự đi xem bà có đi được không nhé. Cháu cứ đi về đi. Cháu cũng không vội đâu, nếu mà bà không đi được thì cháu đưa bà về đã. Chỗ này bây giờ không có ai, cũng nguy hiểm. Đây đây, để cháu đỡ bà, để cháu đỡ bà. Bà cố lên nhá. Cảm ơn cháu. Không có. Cháu đi làm gì ạ? Đi vào đây. Nhà bà đây. Đây là nhà của bà. Để cháu đi vào cái ghế ngồi này. Ngồi đây cháu ạ. Vâng. Bà ơi, chân bà như nào thì đau lắm không? Chân bà như kiểu Để cháu xem ạ. khớp. Chật khớp ạ? Ừ. Vậy để cháu xem. Đúng là bị chật khớp rồi bà ạ.
Bà chịu đau bà nhá. Để con nắn lại giúp bà ạ. Cháu giúp bà đấy. Bà cố chịu nhá. Bà đỡ hơn chưa ạ? Đây này. Bà cố chịu tí là đỡ. Đỡ hơn tí. Bà thấy dễ chịu hơn không? Có, dễ chịu hơn tí à? Thế bà thử đặt xuống. Cũng đỡ được nhiều rồi cháu ạ. Vâng. May thế. Bây giờ chân bà cũng đỡ rồi thì thôi. Con xin phép con đi về thôi bà, không lại muộn ạ. Cháu ở đây để bà nói chuyện tí đã. Vâng. Cháu ngồi đây. Cháu ở đây để bà rót nước uống đã. Bà để cháu rót cho bà. Cháu uống nước đi. Dạ vâng ạ. Cháu mời bà uống nước ạ. Thế cháu đi làm gì về? Dạ, cháu đi làm ở ngoài công trình về bà ạ. Vâng. Làm ngoài vất vả cháu. Cũng hơi vất vả nhưng mà không sao đâu bà ạ. Cũng may là cháu còn tìm được việc để làm để trang trải cuộc sống bà ạ. Thế tốt quá. Mà hôm nay bà đi đâu về đấy ạ? Bà hôm nay đi vào cơ quan có chút việc. Vâng. Mà không ai đưa bà đi ạ? Bà đi một mình như vậy nguy hiểm quá bà ạ. Không, bà có một đứa con trai nhưng mà nó đi làm xa nên thôi bà đi mình. Vâng ạ. Mà nhà cửa sân vườn rộng rãi thế này, bà ở một mình có buồn không ạ? Cũng không buồn đâu các bạn. Ở đây có làng xóm láng giềng. Hơn nữa là bà có đứa con trai thi thoảng cũng gọi điện về hỏi thăm luôn. Dạ vâng ạ. Như vậy là tốt rồi bà. May quá không có cháu thì đúng là bà cũng chết không biết có ai mà đỡ cho bà được cái lúc đấy. Nên là bà rất là biết ơn cháu cứu mạng cho bà. Và trong cái túi này của bà có rất nhiều giấy tờ quan trọng. Bây giờ thì bà chẳng biết nói gì hơn, thì bà chỉ có một chút để tiền này rồi cho cháu để cháu Thôi bà. đỡ bà. Thôi bà làm ơi. một chút thôi. Thôi cháu không dám nhận đâu bà. Cháu cầm nó cho bà. Thôi cháu không dám nhận của bà đâu. Thật ra là việc này nếu mà đi trên đường gặp ai thì cháu cũng giúp như vậy thôi bà. Cháu không nhận tiền của bà đâu. Nhưng mà cháu không cầm bà ngại lắm. Cháu Thôi cầm bà. nó một chút đi cho bà vui. Thôi bà cất đi đi. Thôi cháu không nhận của bà đâu ạ. Cháu bé tốt quá. Nếu mà gặp ai cũng gặp phải trường hợp như bà thì cháu cũng nên giúp đỡ thôi ạ. Cảm ơn cháu rất nhiều. Không có gì đâu bà. Uống nước đi cháu. Dạ vâng ạ. Cháu tên là gì? Nhà cháu ở đâu? Chắc bố mẹ cháu có một cô con gái dũng cảm như thế này chắc là hạnh phúc lắm đấy. Dạ, cháu tên là Tử Mai bà ạ. Cháu không có nhà. Cháu bị bố cháu hiểu lầm và đuổi cháu ra khỏi nhà. Hiện tại cháu đang ở một cái lán bên bờ sông bà ạ. Bờ sông á? Vâng. Bờ sông nơi đấy lạnh lẽo lắm, rất là nguy hiểm, sao cháu lại ở đấy được? Cháu cũng không có chỗ nào để đi. Hiện tại chỗ đó là chỗ ở an toàn nhất của cháu rồi bà. Không được. Cháu cũng chỉ mong là một ngày nào đấy bố cháu hiểu cho cháu và đi tìm cháu, đưa cháu về nhà thôi bà. Cháu Mai à? Bà cũng có một căn nhà nhỏ ở trong đồi. Trước kia bà ở đấy nhưng mà căn nhà đấy ở rất là yên tĩnh mà bảo đảm lắm cháu ạ. Cháu mà không chê thì cháu sắp xếp vào đấy ở được không? Cháu
cháu đừng có do dự gì cả. Cháu cứ chuyển nhà vào trong ở đi. Khi nào mà coi như là trông nhà cho bà. Khi nào mà bố cháu hết hiểu lầm thì lúc ấy cũng hay. Bà nói thật ạ? Bà nói thật. Bà cho cháu vào đấy ở thật hả bà? Ở thật. Cháu là người cứu mạng bà. Hơn nữa cháu lại là một cô gái rất tốt. Cho nên là cháu phải vào trong ở bà mới yên tâm. Cháu cảm ơn bà nhiều ạ. Nhưng mà bà ơi, cháu sợ vào đấy, cháu ở đấy, cháu mang nhiều phiền phức tới cho bà ạ. Không, cháu cứ vào đấy ở đi, không có phiền phức gì cả. Dạ vâng, cháu cảm ơn bà nhiều ạ. Vậy căn nhà đó có cách đây xa không bà? Cũng ở gần đây thôi cháu ạ. Cháu uống nước đi, cho hai bà con mình đi. Vâng, cháu mời bà uống nước. Uống. Mày quá là đỡ đầu. Cả như vậy không thể đi được. Để cháu đóng cổng giúp bà ạ. Đóng đi bà.